to Wise IELTS. Xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với Wise IELTS, nơi hô biến những giấc mơ IELTS thành hiện thực. Đối với các bạn lần đầu tiên ghé thăm kênh của Wise thì đây là chuỗi series Listening giúp các bạn dễ dàng đạt được điểm số cao trong IELTS Listening. Chính vì vậy, đừng dừng lại ở việc theo dõi mà hãy luyện tập và áp dụng ngay vào thi IELTS của mình nhé. Và ngày hôm nay, trong buổi học cuối cùng của chuỗi series IELTS Listening thì cô sẽ giới thiệu cho các em dạng đề Matching Questions. Đây là một dạng đề không khó nhưng cũng không dễ và chúng thường xuyên xuất hiện và chủ yếu gặp ở session 2 and 3 của bài thi Listening. Vậy không chần chờ gì nữa, chúng ta cùng nhau thử dạng đề này thôi nào. Matching questions times asks you to connect a word sentence phrase in a column to a corresponding word sentence phrase in another column. Dạng bài Matching Questions yêu cầu chúng ta nối thông tin có thể lý dạng một từ, một câu hoặc cụm từ ở mỗi câu hỏi được đánh số 1, 2, 3 với các thông tin tương ứng được cung cấp trước đó, thường là được ký hiệu thành A, B, C, đúng không nào? And there are two different types of questions. Và có hai dạng câu hỏi trong bài Matching Questions mà chúng ta thường xuyên gặp. Thế thì điểm giống nhau và khác nhau giữa hai dạng đề này là gì nhỉ? Điểm giống nhau trước nha. Đầu tiên thì là đương nhiên là hai dạng đề này đều thuộc dạng bài Matching Questions, đúng không nào? Đều có các đáp án A, B, C ở trên và các câu hỏi 1, 2, 3 ở dưới, đúng như nào? Thế còn sự khác nhau là gì? Các bạn có nhận ra không nhỉ? Cô nghĩ là điều này rất là dễ nhận ra ngay từ giây phút đầu tiên mà các bạn nhìn vào hai dạng đề này. Đó chính là số đáp án đưa ra ở dạng 1 thì như thế nào nhỉ? Nhiều hơn so với ở dạng 2, đúng không nào? Như vậy, đối với dạng 1, there are more options than questions. Còn ngược lại, đối với dạng 2, there are fewer options than questions. Chính vì vậy mà ở dạng 1 thì mỗi letter chúng ta chỉ được sử dụng duy nhất một lần mà thôi. Còn ngược lại ở dạng 2 thì như thế nào nhỉ? Mỗi letter chúng ta có thể được quyền sử dụng lặp lại nhiều hơn một lần, đúng không nào? Cho nên các bạn lưu ý ở điểm này giúp cô nha. Một lưu ý nữa khi làm bài đó chính là dạng bài này có thể xuất hiện cả monologues and dialogues. Và Matching Questions mục đích chính là muốn kiểm tra khả năng nghe của các em về main ideas cũng như là detailed information and arguments. In this type of question, we have some basic rules you need to know. First one, the spoken instruction will tell you about the speaker and the topic. Chúng ta sẽ được nghe các thông tin về người nói và chủ đề của bài nghe ở phần instruction đầu tiên. And second, chúng ta có gì các bạn nhỉ? Yes, the list of number questions will follow the order of information in the recording. Các câu hỏi sẽ đi theo đoạn audio, có nghĩa là thông tin trong bài nghe sẽ xuất hiện lần lượt theo đúng như thứ tự của các câu hỏi. Ok, như vậy là cô tin là các bạn đã hiểu dạng bài này là gì và biết cách làm thế nào để chúng ta có thể hoàn thành những yêu cầu của bài, đúng chưa nào? Tuy nhiên, để hoàn thành một cách xuất sắc ở dạng bài Matching Questions thì không thể không nhắc đến những chiến lược làm bài đúng đắn. So, let's move to strategies. Step number 1, read the instructions carefully. Điều đầu tiên và cũng là điều quan trọng nhất, đó chính là đọc phần hướng dẫn cho từng câu hỏi thật kỹ. Main question, the number of questions and its heading, the number of options and its hastings. Ok, thực hành ngay với cô bằng ví dụ bên cạnh nhé. So, in this example, our main question is, yes, what rules apply to taking different objects to the center? Đúng chưa nào? So, how many questions do we have? Yes, 5. And its title is Object. Okay, very good. So, how about the options? How many options do we have? Yes, 3 options, right? And its title is Rules. Okay, very good. Như vậy, ở đây chúng ta có 3 lựa chọn là A, B, C, trong khi lại có tới 5 đáp án. Như vậy, điều này đồng nghĩa với việc là gì? Sẽ có một vài lựa chọn chúng ta phải sử dụng tới 2 lần, đúng không nào? Và đọc sơ qua đề bài thì các bạn có hiểu nhiệm vụ chính của chúng ta trong đề bài này là gì không? Yes, decide which subjects, which objects is allowed or banned in the center. Ok, như vậy là chúng ta thấy có quá nhiều thông tin mà chúng ta cần phải nắm trong một thời gian ngắn. Tuy nhiên, đừng quá lo lắng bởi vì practice makes perfect. Cứ luyện tập dần dần thì chúng ta sẽ thành thạo ở bước này thôi, phải không nào? Step number 2, underline keywords in the questions and options if appropriate.
and guess its synonyms. Bước thứ hai vẫn làm gạch chân những từ khóa có trong câu hỏi và cả trong các đáp án. Và tiếp theo không thể thiếu bước chính là dự đoán những từ đồng nghĩa với các keyword đó, đúng không nào? Bước này quen thuộc và quan trọng như thế nào thì chắc hẳn những bạn đã theo dõi WISE cho tới buổi học ngày hôm nay đều không còn lạ lẫm gì nữa, đúng chưa nào? Đây là một trong những chiến thuật phát huy hiệu quả nhất đối với tất cả các dạng bài nghe của IELTS, đặc biệt là khi các bạn phải đối mặt với các đáp án có những câu văn dài. Đối với rules với các option A, B, C thì chúng ta đặc biệt lưu ý đến với các từ must, can và not, đúng chưa nào? Thế thì trong IELTS liệu có những cách nào thường xuyên được sử dụng để paraphrase lại cho những cụm từ này? Let's take a look. Đầu tiên, must thì chúng ta còn có những cách paraphrase lại khác, đó chính là it is compulsory hoặc là it is mandatory, đúng chưa nào? Hoặc bạn có thể nói là gì? You are asked to, you are required to. Hoặc là something is a must cũng là một cách nói khác. Hoặc là một cụm từ khá là quen thuộc với chúng ta chính là you have to, đúng chưa nào? Tiếp tục đến với từ can thì chúng ta còn có cách nói khác chính là it is optional. Hoặc là một văn nói khá được sử dụng thường xuyên chính là it's up to you, đúng chưa nào? Và cuối cùng must not ở đây chúng ta có những cách nói khác là you are not allowed to, hoặc là you are not permitted to, hoặc là you are banned from. Đây đều là những cụm từ thường xuyên xuất hiện trong bài thi IELTS, cho nên cô muốn rằng sau buổi học ngày hôm nay thì các bạn phải nắm lòng tất cả các cụm từ này. Vậy thì còn chần chờ gì nữa, take note lại, ghi nhớ ngay và luyện tập ngay với bài này sau đây nhé. Step number 3, listen carefully and answer the questions. Ok, sẵn sàng rồi thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau xử lý câu hỏi đầu tiên thôi nào. Now listen and answer questions 16 to 20. Now, what should you pack? The information sheet tells you a lot about what clothing to bring. But what about other things? Well, Tamerton House has its own small shop, but anything there is several miles away, so you won't have many opportunities for buying supplies. So in this last part of my talk, I'm going to explain what objects you should take with you to the center, what you can take if you want, and also, very importantly, what you cannot take. Rồi, các bạn có nghe được phần spoken instruction chưa nào? Khá là dông dài lúc đầu, nhưng về sau thì người phụ nữ này đã kết thúc đoạn mở bài bằng câu nói So, in the last part of my talk, I'm going to explain about what object you should take with you to the center, what you can take if you want, and very importantly, what you cannot take. Yes, trình bày rất là rõ ràng những phần mà chúng ta sẽ được nghe, đúng không nào? Và các phần này đều tương ứng với các đáp án A, B, C, đúng chưa nào? Rồi, chuẩn bị tinh thần nghe kỹ tiếp nha. Several of you came up to me before this talk and asked whether you can take things like kettles or hair dryers. The answer is there are plenty of these electrical appliances available in the center, and they are of the proper voltage and are checked regularly. Yours may not be, so the rules at Tamerton say you can't bring them into the center because it's considered a fire risk. Remember, it's a very old house. Okay, so question number 1. Yes, things like kettles or hair dryers và electrical appliances đã được nhắc đến như một cách nói khác của cụm electrical equipment, đúng không nào? Có một vài người đã tới và hỏi rằng liệu họ có thể mang things like kettles or hair dryers vào center hay không? Và câu trả lời là the electrical appliances available. Và cuối câu thì người nói đã chốt lại rằng the rules say you can't bring them to center. Như vậy, quá rõ ràng câu trả lời cho câu hỏi thứ nhất của chúng ta chính là C, must not take this. Okay, so next, let's listen to question number 2. Now another question was about cell phones. Now, another question was about cell phone. Ngay câu tiếp theo thì từ đồng nghĩa với mobile phone đã xuất hiện, đúng như nào? Cell phone. Như vậy có nghĩa là đáp án cho câu thứ hai cũng chuẩn bị sắp sửa xuất hiện ở đây. Các bạn tập trung vô nghe nha. Cố lên nào, các bạn chắc chắn sẽ nghe được câu này. Let's get it.
Although you definitely can't have them on during inside talks, you equally definitely need them when you're out on exercises. So they're a must, I'm afraid. Anybody who wishes to talk to me about borrowing a phone for the fortnight, please see me after this talk. Và người nói đã nói như thế nào các bạn nhỉ? You equally definitely need them. They are a must. Rồi cụm từ they are a must có quen thuộc không nào? Dạ, definitely. Bởi vì ở đây đó chính là một cách nói khác cho từ must mà cô vừa chỉ với các bạn, đúng chưa nào? So definitely our answer is A. Now, the weather's heating up at the moment, and you'll be outdoors a great deal. If you wear proper clothing, especially a hat, sun cream is optional. Also, they sell high-factor cream in the shop, so you don't have to take any of your own unless there's a special kind you use. Ok, sang câu thứ 3, người nói đã nói khá là rõ ràng cho chúng ta, đúng chưa nào? If you wear proper clothing, especially a hat, sunscreen is optional. So, definitely our answer is B. Now, there's a special note about things like deodorants, which come in aerosol cans. I need to tell you that these are banned in the center because apparently they have the habit of setting off the fire alarms. If you want to take an aerosol can, you'll actually be at risk of being told to leave. Now, there is a special note about deodorants which come in aerosol cans. Tới đây thì keyword deodorants và aerosol đã được nhắc tới, đúng không nào? Việc này một lần nữa khẳng định tầm quan trọng của việc xác định những keywords ở câu hỏi, bởi vì nhờ những keywords này thì chúng ta mới dễ dàng nắm bắt được điểm chuyển đổi từ câu hỏi này sang câu hỏi khác, đúng chưa nào? Rồi tiếp tục, người nói đã thông báo gì nhỉ? I need to tell you, these are banned in the center. Nghe xong một cái là xuất hiện ngay trong đầu chúng ta một câu trả lời không thể nào chính xác hơn, đó chính là C, right? So keep moving guys, we come to the last question. You know why you're here, so don't give up, you can do it. And finally, people have been asking about whether they need to take towels. Well, the center does provide 1 towel per guest, which you're required to wash yourself. If you're happy with that, then don't bring another. If not, take one of your own. Just remember how much outdoor exercise you'll be doing and how dirty and wet you'll be getting. Tương tự ở câu hỏi số 5, để thông báo đến điểm cuối cùng thì người nói cũng đã sử dụng một side purchase language, đó chính là finally, đúng chưa nào? Và keyword towel của chúng ta cũng đã được nhắc đến. Cô ấy nói như thế nào nhỉ? Center provide 1 towel per guest. If you have it, then don't bring another. Center sẽ phục vụ cho mỗi khách hàng một towel. Nếu như bạn cảm thấy ok, bạn thấy hài lòng thì không cần phải mang thêm cái khác. If not, take one of your own. Tuy nhiên, nếu như bạn không thích thì bạn vẫn có thể mang theo chiếc khăn của mình, đúng chưa nào? So yes, absolutely, our answer is B. Vậy là chúng ta vừa giải quyết xong một ví dụ nho nhỏ cho dạng đề matching questions. Cô thấy đây là một ví dụ khá là hay bởi vì vừa đơn giản vừa chi tiết đủ mức, cũng như là tốc độ của người nói và cách các từ vựng được paraphrase lại cũng vừa đủ để chúng ta nắm bắt được câu trả lời, đúng không nào? Có bạn nào ở đây đúng hết được 5 câu không nhỉ? Nhớ comment bên dưới cho cô biết với nha. Phía sau cô có để thêm một bài tập để chúng ta luyện tập thành thạo hơn nữa ở dạng đề này. Các bạn nhớ tuân theo từng bước mà cô đã hướng dẫn thì cô tin bạn có thể đổi ngược tình thế, biến matching questions trở thành áp chủ bài của mình, đúng không nào? So, let's look in more detail at how you gathered your data. Let's start with lesson observation. Well, it generally went quite smoothly. I chose my focus and designed my checklist. Then teachers allowed me into their classes without any problems, which surprised me. It was afterwards that the grueling work started. Yeah, it's very time-consuming, isn't it? Making sense of analysing your observation notes. Absolutely. Much more so than interview data, for example. That was relatively easy to process, though I wanted to make sure I used a high-quality recorder to make transcription easier.
and I had to wait until one became available. Right. And did you interview some kids as well? In the end, yes. I talked to 10, and they were great. I'd imagined I'd be bored listening to them, but... So it was easy to concentrate? Sure. One of the teachers was a bit worried about the ethics, whether it was right to interview young pupils, and it took a while for him to agree to let me talk to 3 of the kids in his class, but he relented in the end. Good. What other methods did you use? I experimented with questionnaires, but I really regret that now. I decided to share the work with another student, but we had such different agendas it ended up taking twice as long. That's a shame. It might be worth you reflecting on ways you might improve on that for future projects. You're right, yeah. Okay. And the other thing I did was stills photography. I didn't take as many pictures as I'd hoped to. Lack of time? It's pretty easy just snapping away, but I wanted each snap to have a purpose, that would contribute to my research aims, and I found that difficult. Well, that's understandable, but remember... Alright, that's all for today. Hôm nay cũng là một tập khá là đặc biệt bởi vì, đây đã là tập cuối của chuỗi series IELTS Listening do đội ngũ của WISE biên soạn. Cô hy vọng sau chuỗi series này, IELTS Listening nói riêng và kỹ năng listening trong tiếng Anh nói chung sẽ không còn là nỗi ám ảnh của các bạn nữa, mà ngược lại chúng ta sẽ càng ngày càng yêu thích listening hơn. Không chỉ listening mà cả 3 kỹ năng còn lại và cả những kiến thức IELTS chuyên sâu bổ ích vẫn sẽ luôn được WISE biên soạn kỹ lưỡng và gửi đến bạn xem những sản phẩm ưu tú nhất. Một lần nữa, cảm ơn các bạn vì đã đồng hành cùng cô trong suốt chặng đường listening vừa qua. Chúng ta hãy cùng cố gắng và nỗ lực hơn nữa vì một mục tiêu IELTS thật cao các bạn nhé. Practice makes perfect. Và cuối cùng vẫn là lời chào rất quen thuộc. Nếu thấy hay và bổ ích thì các bạn ơi, đừng ngần ngại subscribe ngay kênh của WISE IELTS. Nhớ bấm chuông để nhận được thông tin IELTS bổ ích mỗi ngày. Và cũng đừng quên để lại những comment bên dưới để WISE biết xin các bạn là gì nhé. Mọi sự yêu thương các bạn chính là động lực tuyệt vời dành cho đội ngũ WISE. Còn bây giờ, thank you and bye for now.